关注越南小美，点赞分享哦。Hello， 大家好，我是小美。今天我有一件事非常开心，想跟大家分享，是我家准备有新冰箱啦。就是有一位台湾网友大哥柑橘哥的赞助一个冰箱，真的是非常感谢您。我家冰箱也坏了。以前我家买的冰箱也是二手，通过几手了，所以很久了。等一下我去老家，叫我姑姑跟我去看一下冰箱，大家也跟我一起去哦。这个好大。bình thường mà nhu cầu sử dụng bên có xả gót mấy chỗ này trong phòng có xả gót theo giá thành 这个800万。này chỗ nữa anh này 340 lít thì mình sử dụng thoải mái được. Nhưng gia đình nhỏ thôi. Vâng. Cái ngăn trên của nó đây, ngăn trên này mình để đồ sẽ để riêng được cá các thứ thì cá riêng. Vâng ạ, đúng không? Đá mình vẫn để bình thường. Đúng rồi, để đá có hộp đá làm riêng đây ạ. Linh động. Mỗi ngày đúng rồi, mình không cần những đá nó sẽ nhìn hơn. Bên kia bọn em sẽ có cái dòng lấy nước đá ngoài. Cái không phải là như nào? Cái này lấy nước lạnh Ngoài đây á? Vâng ạ. Con đấy nó là 10 triệu 490. Cái phần này điều chỉnh nhiệt độ của mình sẽ thoải mái luôn. To thế nhỉ? 370. Không, ít ra phải. Nhưng mà cái này có tốn điện không? Không ạ, cái này bên có tiết kiệm điện ấy, chạy yêu tiết kiệm điện bằng thuyền bên ngoài rồi là Nhật Thái luôn. Mình trở về đến nhà đấy. Đúng rồi, bên giao hàng nó là tại nhà, giao là giao hàng mới, Chợ trên Bát Sát cơ. thoải mái lắm. Nhà chị ở đoạn nào Bát Sát, Bẩn quá. thoải mái. Cái này cần chỉnh nhiệt độ này và có Cái này giá này bên họ còn có khuyến mại giảm thêm tối thiểu là 200 đến 300 nghìn. À giảm à? Đúng, sẽ có khuyến mại giảm thêm 200 Không, nghìn. thế cái kia có giảm không? Cái kia thì nó tùy từng mẫu đây là xem. Nhưng nếu mà cố một tí thì好爽啊！好大，各种各样的冰箱，好喜欢。咦，哇塞！这个买放肉最合适。phải check rồi. Thế à? Tưởng là lấy được xong rồi chở luôn. Đây có em đang kiểm tra đây xem là có chợ cho mình hôm nay được không? Nếu mà chở ngày hôm nay thì mình lấy. Tại vì cũng cần lấy luôn này. Vâng. 900，lấy cái nào bây giờ? Nếu mà hai mẫu này chị nên lấy mẫu này hơn, mẫu này vừa tiết kiệm điện năng hơn mà đẹp hơn. Thiết kế mặt này thiết kế mặt sang trọng hơn và tiết kiệm điện Đúng hơn. rồi, nhìn cũng biết rồi. Sang trọng hơn và tiết kiệm điện hơn. Tính về lâu Bây về giờ dài tùy thì theo tiền điện là mình lấy cái nào. Nhưng mà nếu mà check phải mấy hôm nay là chở hôm nay là 9万，849万。 lấy 10 triệu mà. Vâng, hơn 10 triệu, 11 triệu. Không, cái này là dòng thường. Dòng thường là nhỏ, hai này nhỏ. Có hơn. Điện tiền trọ nó đắt hơn tiền kinh doanh, đắt hơn tiền điện nhà mình nhiều. Nhưng mà cái đợt đấy em cũng nghiến răng em mua trả góp, em mua cái tủ ok.
một tàng quả không một tàng quả không quyến mày tủ mới thì mình chưa cắm được luôn nhá cô chú để khoảng tầm 3 con mình cắm tủ này mình vẫn đâu chỉ đồ sao cái tủ này thì mình có cắm được đây á sao chỉ đồ sao này kệ nó kệ mai đúng rồi cho nó đứng im đúng rồi đứng im cắm ít nhất là 3 tiếng mai không cắm được bóc tem đấy. hồi cái gì Bóc xi. phở cái là một thôi nó thì nó đi chắc nó cắm cái mà nó cắm ăn được bánh cổ nó quảng 我的视频结束了，拜拜大家。